Nếu quý vị theo đạo Phật hay là tin vào Đức Phật thì phải tin rằng tất cả là điều do tâm. Vạn pháp duy tâm tạo. Tất cả những gì chúng ta thấy, chúng ta cảm nhận được trên cuộc đời này, hạnh phúc hay là khổ đau, cũng tùy nơi tâm. Cho nên tu gì thì cũng là tu tâm. Phải dọn dẹp phiền não thì mới có hạnh phúc được.